開始が遅れまして、失礼いたしました。今、トランプ大統領の部屋で野球を見ておりました。1対0で、ドジャースが勝ってます。Trước hết, tôi xin gửi lời xin lỗi đến các phóng viên vì đã để mọi người chờ đợi. Thực ra là vừa rồi, Tổng thống Trump và tôi đã cùng nhau xem một trận đấu bóng chày Major League. Cụ thể là trận giữa Dodgers và Blue Jays. Hiện tại, Dodgers đang dẫn trước 1 điểm và chúng tôi đã thật sự rất thích thú khi xem trận đấu đó. まずトランプ大統領の訪日を改めて歓迎申し上げます。電話でも申し上げましたけれども、自民党総裁選挙に勝った直後にお祝いの発信をいただき、ありがとうございました。直接お会いできることを楽しみにしておりました。Tổng thống Trump cho phép tôi bày tỏ lời chào mừng nồng nhiệt đến ông nhân chuyến thăm Nhật Bản. Như tôi đã nói qua điện thoại trước đó, cảm ơn ông đã gửi lời chúc mừng ngay sau khi tôi giành chiến thắng trong cuộc bầu cử Chủ tịch Đảng Dân Chủ Tự do. Tôi đã rất mong đợi được gặp trực tiếp ông hôm nay. Trước hết, tôi muốn bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc vì tình hữu nghị lâu năm mà ông đã dành cho cố Thủ tướng Abe. Đồng thời xin cảm ơn ông vì đã mời bà Aki Abe tới thăm vào cuối năm ngoái. Thật ra, cố Thủ tướng Abe từng thường xuyên kể cho tôi nghe về phong cách ngoại giao đầy năng động của Tổng thống Trump. 実は安倍総理からはよくトランプ大統領のダイナミックな外交について話を聞いていました。タイとカンボジアの停戦に成功し、トランプ大統領はまずアジアの平和に貢献をされました。それから先般の中東における合意の実現もですね、これはかつてない歴史的偉業です。Ông đã thành công trong việc giúp Thái Lan và Campuchia đạt được thỏa thuận ngừng bắn, qua đó góp phần quan trọng vào hòa bình của châu Á. Tiếp đến là những thỏa thuận ở Trung Đông. Đó thực sự là một thành tựu mang tính lịch sử chưa từng có tiền lệ. Trong khoảng thời gian ngắn ngủi đó, thế giới đã trở nên hòa bình hơn. Tôi đánh giá rất cao cam kết kiên định của Tổng thống Trump đối với hòa bình và ổn định toàn cầu. Và bản thân tôi cũng rất cảm phục trước điều đó. 平和になりました。この世界の平和と安定のトランプ大統領の揺るぎないコミットを高く評価します。私自身も強い感銘を受けました。Hôm nay, Tổng thống Trung Quốc và Nhật Bản đã sẵn sàng cố gắng giúp Tổng thống Thái Lan đạt được thỏa thuận ngừng bắn. Hiện nay, Nhật Bản và Mỹ đã trở thành liên minh vĩ đại nhất thế giới. Nhật Bản sẽ tiếp tục cùng Mỹ đóng góp cho hòa bình và thịnh vượng toàn cầu. Tôi quyết tâm khôi phục một nền ngoại giao mạnh mẽ để bảo vệ lợi ích quốc gia của Nhật Bản. Đồng thời, tôi cũng mong muốn thúc đẩy hơn nữa sự hợp tác giữa Nhật và Mỹ nhằm phát triển khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương tự do và rộng mở. Từ nay, tôi sẽ tập trung tăng cường toàn diện sức mạnh quốc gia của Nhật Bản. Bao gồm ngoại giao, quốc phòng, kinh tế, khoa học, công nghệ, thông tin và nguồn nhân lực. Tôi sẽ tiếp tục nỗ lực nâng cao năng lực quốc gia của Nhật Bản. Năm tới sẽ là kỷ niệm 250 năm ngày lập quốc của Mỹ. Nhật Bản mong được cùng nhau tổ chức lễ kỷ niệm trọng thể này. 私はこれから日本の国力、つまり外交力、防衛力、経済力、技術力、情報力、人材力を強くするリーダーとして働いてまいる決意です。Chúng tôi dự định tặng Washington DC 250 cây hoa anh đào. Ngoài ra, tôi cũng được biết rằng vào ngày 4 tháng 7 năm tới sẽ có màn bắn pháo hoa do tỉnh Akita của Nhật Bản thực hiện tại Washington DC. Để làm cho Nhật Bản và Mỹ ngày càng mạnh mẽ và thịnh vượng hơn, tôi mong muốn cùng Tổng thống Trump xây dựng một thời đại hoàng kim mới cho đình minh Nhật Mỹ. 米国建国250周年ですよね。で、共に、日本も共に盛大にお祝いをしたいと思っております。ワシントン DC に250本の桜を、寄付する予定です。それからまた来年7月4日にはワシントン DC で日本の秋田県の花火が打ち上げられると聞いております。Và cùng nhau vun đắp mối quan hệ bền chặt, thịnh vượng và vĩ đại hơn nữa giữa hai quốc gia chúng ta.
Xin chân thành cảm ơn. Vâng, tôi xin gửi lời cảm ơn chân thành đến bà và cũng xin chúc mừng bà. Như bà biết đấy, ông Shinzo Abe là một người bạn vô cùng thân thiết của tôi. Và tôi đã rất đau buồn khi biết chuyện đã xảy ra. Thật sự quá đổi bàng hoàng. Nhưng ngay cả trước khi mọi chuyện xảy ra, và trước khi bà trở thành thủ tướng, ông ấy đã luôn nói về bà với những lời hết sức tốt đẹp. Ông ấy đã dành cho bà sự kính trọng và tin tưởng lớn lao từ rất lâu, trước cả khi chúng ta gặp nhau. Vì vậy, tôi không hề ngạc nhiên khi thấy bà giờ đây trở thành thủ tướng Nhật Bản. Và tôi tin rằng ông Abe chắc chắn sẽ rất vui mừng nếu biết điều này. Thay mặt Hợp chủng quốc Hoa Kỳ, tôi xin chúc mừng bà. Hợp chủng quốc Hoa Kỳ là một người bạn thân thiết rất tuyệt vời của tôi. Thật sự, ông ấy chết là một sự đau đớn và một sự buồn. Tôi biết rằng Nhật Bản đang tăng cường năng lực quân sự của mình một cách đáng kể. Chúng tôi đang tăng cường năng lực quân sự của mình. Tôi đã nhận được đơn đặt hàng cho một lượng lớn trang thiết bị quân sự mới từ phía Nhật Bản. Như bà biết đấy, chúng tôi sản xuất những thiết bị quân sự tốt nhất thế giới, từ máy bay chiến đấu, tên lửa cho đến các loại vũ khí khác. Và hy vọng rằng chúng ta sẽ không phải sử dụng chúng nhiều, hoặc tốt nhất là không cần dùng đến. Nhưng dù sao, chúng tôi cũng rất trân trọng đơn đặt hàng đó. Chúng tôi cũng rất đánh giá cao mối quan hệ thương mại giữa hai nước. Tôi tin rằng chúng ta sẽ cùng nhau thúc đẩy hoạt động thương mại mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Chúng ta vừa ký kết một thỏa thuận mới, và đó là một thỏa thuận rất công bằng. Chúng tôi mong được tiếp tục chào đón Nhật Bản với tư cách là một đối tác thân thiết trong mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia. Và đó là điều mà tất cả mọi người đều vô cùng phấn khởi và háo hức. Tôi luôn dành cho Nhật Bản một tình cảm đặc biệt, vừa yêu mến, vừa rất kính trọng. Tôi tin rằng mối quan hệ giữa hai nước chúng ta sẽ trở nên bền chặt hơn bao giờ hết. Và tôi rất mong được hợp tác cùng nhau. Thay mặt cho đất nước chúng tôi muốn nói rằng bất cứ khi nào bà có câu hỏi, băn khoăn hay cần điều gì, hoặc bất kỳ sự hỗ trợ nào mà tôi có thể giúp Nhật Bản, chúng tôi sẽ luôn ở bên. かなり自衛隊や防衛費に関して増加をされるということで聞いております。このほか、米国から装備品の調達をされるということで、もちろん米国はベストな戦闘機、ミサイル等を持っております。もちろん使いたくはないのですけれども、このような調達に関しても感謝申し上げたいと思います。貿易に関してもこれから増えていくことかと思います。また貿易協定の署名式もこれからなされる予定であります。非常に公平なこの協定になっていると思っておりますので、これからもこのような関係を継続していきながら非常にエキサイティングな時代になっていくと思います。Chúng ta là đồng minh ở cấp độ mạnh mẽ nhất. Và thật là vinh dự lớn lao cho tôi khi được ở đây cùng bà. Đặc biệt là vào giai đoạn rất sớm trong nhiệm kỳ của bà, mà tôi tin rằng sẽ trở thành một trong những nhiệm kỳ thủ tướng vĩ đại nhất. Tôi tin rằng bà sẽ là một trong những thủ tướng xuất sắc nhất. Tất cả những gì tôi nghe được từ ông Shinzo Abe và nhiều người khác đều khiến tôi tin rằng bà sẽ là một trong những nhà lãnh đạo vĩ đại nhất của Nhật Bản. Tôi cũng muốn chúc mừng bà vì đã trở thành nữ thủ tướng đầu tiên của Nhật Bản. Đó là một dấu mốc vô cùng to lớn. Vâng, đó là một sự kiện trọng đại, và tôi muốn đặc biệt ghi nhận và chúc mừng điều đó. Tôi tin rằng bà sẽ làm việc tuyệt vời, và chúng ta sẽ cùng nhau xây dựng một mối quan hệ tốt đẹp. Cảm ơn bà rất nhiều. Cảm ơn bà rất nhiều. You're going to do a fantastic job, and we're going to have a fantastic relationship. Thank you very much. Hai bên ký kết gồm bà Takeshi Sani, Thủ tướng Nhật Bản, và ngài Donald J. Trump, Tổng thống Hợp chủ quốc Hoa Kỳ. Trân trọng đề nghị các thành viên trong đoàn đại biểu an tọa. Văn kiện đầu tiên là thỏa thuận triển khai hướng tới kỷ nguyên hoàng kỳ mới của Liên minh Nhật-Mỹ. Văn kiện tiếp theo là khuôn khổ hợp tác Nhật-Mỹ về bảo đảm nguồn cung khoáng sản chiến lược và đất hiếm thông qua khai thác và chế biến. Lễ ký kết xin được kết thúc tại đây.
Hai nhà lãnh đạo sẽ rời phòng để di chuyển đến địa điểm tiếp theo. Trân trọng đề nghị toàn thể các thành viên trong đoàn đại biểu cùng di chuyển đến địa điểm tiếp theo với hai nhà lãnh đạo.